Rồi đây, mình sẽ đun bằng cái bình siêu tốc này. Sau đó chúng ta sẽ cho một cái túi này vào đây, uống thử xem như nào. Uống này chắc là cũng khá là đạt các bạn. Mà đúng như là cái hướng dẫn là chúng ta sẽ một gói này các bạn có thể uống với 1,5 lít. Đó. Hoặc là nếu mà nước nóng, còn nước lạnh thì chúng ta sẽ uống khoảng 1 lít thôi. Nhưng đây mình uống thử xem màu sắc nó như nào. Đun sôi nước đã. Rồi nước bắt đầu reo rồi, tôi kiểm tra xem nó sôi chưa các bạn. Ui chưa sôi, có su bon cơ. Sôi rồi các bạn. Ý, sôi rồi. Rồi đây mình hãm bằng cốc thủy tinh các bạn. Đi các bạn uống bằng cốc thủy tinh thì chúng ta sẽ phải tráng qua một chút nữa, nó sẽ vỡ cốc đấy các bạn. Nào uống cốc thủy tinh chúng ta nhớ phải tráng vào này để cho nó nóng dần đều đấy. Thực ra cách tôi uống ở đây thì nó không đúng lắm, nhưng mà thường là chúng ta sẽ uống như này. Đầu tiên các bạn cho này vào. Các bạn nào cẩn thận như mình uống thì mình sẽ tráng qua một chút các bạn, giống kiểu chè. Có thể chè chân qua một chút. Đây là cách uống của mình nhá. Đấy, mình sẽ đổ uống cái này nó sẽ hơi đặc đấy, nhưng mà nó lên màu tốt. Chính là cốc trà, mình lại quên tên nó rồi, Seika Suha. Seika Suha, đọc trà Suka cho nó dễ đọc. Thôi tạm gọi là trà Suka chứ không. Seika Suka đọc khó quá. Rồi. Với một cái gói này thì các bạn có thể pha với 1,5 lít nước nha các bạn. Mình cứ đun tầm có bạn nào không biết đo thì cứ lấy khoảng một chai Coca, chai to 1,5 lít ấy. Đấy, đổ đầy một chai đấy. Uống một cốc này nhá. Nhưng mà uống một cái cốc này thì có vẻ nó hơi đặc. Đấy, kiếm được cái cốc xinh đúng không? Có hình hoa ấy, các thứ này. Rồi, màu sắc thì đây. Nước vẫn còn rất là nóng các bạn. Nó có màu chính xác là màu vàng các bạn, màu đỏ các bạn này. Đó. Mùi thì thơm, mùi cà phê các bạn. Thực ra nó là do cái lúa mạch này người Nhật họ rang lên ấy. Thành ra nó có mùi rất là thơm, giống mùi cà phê. Đó, rất tốt cho tim mạch. Lúa mạch bạn nào tìm hiểu về các loại food thì chưa biết rằng lúa mạch nó là cái loại rất là tốt cho tim mạch và rất nhiều chất xơ. Vị của nó rất giống vị cà phê luôn các bạn. Thơm, rất là thơm. Không đắng một tí nào. Không chát luôn. Chính ra như uống cái trà mạ, trà xanh của Việt Nam nó còn chát, nhưng mà cái trà này uống nó rất là thơm. Nó có mùi như một kiểu mùi cà phê ấy. Không chát tí nào, không đắng. Mình nghĩ rằng nếu bạn nào thích cà phê thì cái trà này uống sẽ rất là hợp luôn. Mùi rất là thơm. Sự đây là một cái trà không được phổ thông lắm các bạn. Vì cái trà này từ bên Nhật Bản mà. Có lẽ nên bạn nào sinh sống và làm việc ở Nhật Bản thì mình nghĩ rằng cũng chưa chắc là biết cái trà này đâu. Tại vì thường là cái văn hóa trà đạo này cũng ít người tìm hiểu. Đó, một rất may hôm nay có cơ duyên với cái trà này. Thực sự bây giờ nó đang rất là nóng luôn các bạn. Nên mình sẽ uống kiểu này. Tí nữa mình sẽ pha thử một cốc với nước lạnh xem như nào. Còn cảm nhận cái trà này với nước nóng thì nó rất là thơm, mùi giống cà phê rang. Rất là thơm các bạn, uống không chát tí nào. Ngon đấy. Bạn nào bị tim mạch, huyết áp, tiểu đường thì những cái sản phẩm lúa mạch rất là tốt. Và cái trà này thì lại càng đặc biệt tốt nữa các bạn. Có một công dụng mà khi mà mình tìm hiểu về cái trà này thì người ta bảo là có chữa vô sinh. Mình không biết là vì sao nó lại thể chữa được vô sinh. Không lẽ uống cái này tăng cường sinh lý. Không biết thế nào. Thành phần thì mình biết rằng chỉ có là lúa mạch thôi. Ngoài ra còn có vị thuốc là không thì không rõ. Tại vì tìm được cái tài liệu của cái trà này rất là hiếm các bạn. Có chăng là ở trên một số shop thì họ cũng, nói chung là họ cũng giới thiệu y như mình vừa giới thiệu thôi, uống khác gì. Mà còn không tìm được một ông nào review về cái sản phẩm này luôn.
quá là bá đạo luôn. Cảm nhận của mình cái trà này có khi là dễ uống hơn trà đá của Việt Nam. Dễ uống hơn cái trà xanh của Việt Nam. Có khi nó còn dịu hơn là cái tam thất các bạn. Tam thất uống nó còn hơi hăng đắng đắng. Cái trà này uống thì mùi nó rất là thơm. Và khi các bạn uống đến, mình có cảm nhận rằng khi mà uống cuống họng thì nó có một cái vị gì ngọt, rất là ngọt các bạn. Không phải ngọt kiểu đường mía đâu các bạn, nó ngọt kiểu dịu ở trên đầu lưỡi ấy. Đó. Ngon, dễ uống các bạn. Bây giờ mình sẽ pha thử một gói này với nước lạnh xem thế nào nhá. Rồi, gói thứ hai này thì mình sẽ dùng là nước lọc bình thường nha các bạn. Chúng ta xem nó có uống gia vị gì không. Mình thấy nếu mà các bạn pha với cái nước lạnh này chúng ta sẽ để khoảng 2 tiếng nhá. 2 tiếng và các bạn hoàn toàn có thể để trong ngăn mát của tủ lạnh. Cái trà này nó rất giống với một cái trà của Lipton ngày xưa mình uống, có thể uống cả lạnh cả nóng được. Nhưng mà cái Lipton ngày xưa mình uống là mình nhớ rằng sau khi các bạn cho cái nước nóng này thì chúng ta đổ đá vào, thế thì uống nó nhạt thách. Nhưng mà cái trà Suka này uống thì các bạn hoàn toàn có thể đổ nước lạnh vào. Đấy, nó cũng bắt đầu nó tan ra rồi đấy. Nhưng mà các bạn thấy là màu nó bắt đầu nó vẫn nhạt hơn so với cái trà nóng này. Trà nóng này càng ngày nó càng đậm hơn này. Một cái gói này thì nếu mà uống nóng thì chúng ta sẽ pha 1,5 lít. Mình nhắc lại. Còn nếu mà uống cái trà lạnh này thì các bạn chỉ cần pha 1 lít thôi nhá. Tức là cái chai Coca to các bạn đổ 2/3 chai thôi. Đó. Thì nó cũng ra màu đây này. Màu vàng hơi nhạt. Đó. Rồi sau khoảng 5 phút rồi các bạn có thể thấy rằng đây. Cái cốc này nó vẫn rất là nóng các bạn. Đây là cái trà nóng này. Còn đây trà lạnh này. Các bạn nhìn thấy rằng bên này nó màu nó nhạt hơn đúng không? Nó màu hơi nâu nâu. Còn cái này nó hơi ngả sang đen đen. Thực ra đúng của nó là màu hơi nâu nâu đấy. Đấy, cái này nó nhạt hơn này. Các bạn nhìn thấy cả đáy này. Bên này thì chúng ta thấy nó đen xì luôn. Đó. Bây giờ mình sẽ uống thử cái bên lạnh này nhá. Bên nóng này nữa chúng ta vừa uống rồi. Nó có vị giống kiểu cà phê. Uống nó không đắng, không chát. Và uống thì có cảm giác ngọt trên đầu lưỡi. Hoặc là khi các bạn uống đến cuống họng thì nó sẽ thấy cái vị rất là dịu. Còn bên lạnh thì sao? Bên lạnh thì cảm nhận đầu tiên là mình cầm thấy rất là mát. Bên này cầm vòng tay à. Cái cốc này bây giờ nó kiểu nó vẫn lưu lại cái nhiệt ấy, nó rất là nóng. Còn cái này thì chắc là mình sẽ không cần phải dùng thìa nữa. Uống trực tiếp luôn cho em như nào. Đây, anh em xem này. Màu nó hơi nâu nâu nhá. Uống lạnh cho nào. Cái lạnh này uống như kiểu cà phê đá các bạn. Nhưng mà cà phê đá không đường. Nó nhạt nhạt. Thơm lắm. Cái đặc điểm rất là hay của cái trà này chính là cái mà người ta cách chế biến, đó là người ta rang lên. Thành ra nó được hai cái đặc điểm. Thứ nhất là nó rất là thơm. Và thứ hai nó lên màu rất là đẹp. Đó, cái hạt gạo nó hơi cháy cháy ra như kiểu là cái sữa gạo các bạn. Cái sữa gạo thì người ta làm cũng giống như này. Đó, người ta sẽ rang gạo lên xong người ta đổ sữa vào thì nó sẽ ra là sữa gạo. Nhưng mà cái này thì người ta rang người ta không cho sữa vào. Nên cái này thì nó hoàn toàn nó sẽ bổ y như là sữa gạo. Nhưng mà sữa gạo thì mình có bổ là bổ từ sữa này, từ gạo rang này. Cái này thì nó không có sữa thì nó sẽ giảm được cái chất béo hơn. Đó, cái người ăn kiêng thì cái này sẽ phù hợp hơn là đối với sữa gạo. Theo cái cảm nhận của mình vẫn thích uống cái trà nóng này hơn. Mùi nó, thứ nhất là kiểu như là cái này gạo nó được, nó tan ra nước nhiều hơn, uống nó đậm hơn. Cái này uống nó khá là nhạt các bạn. Chắc là đúng phải để 2 tiếng. Cái này uống mát hơn. Nhưng mà cái này, cái trà nóng này uống ngon hơn. Nó thơm hơn rất là nhiều. Nó thơm hơn và nó cái mùi nó nồng nên nó đậm đà hơn. Cái này tùy hai bạn nhá. Nếu mà mùa hè thì các bạn có thể uống cái trà này bằng cách là chúng ta uống kiểu mát này. Còn mùa đông thì cái cốc trà nóng này thì quá tuyệt vời rồi. Tốt, rất là tốt luôn. Tăng cường sức đề kháng cho cơ thể nữa. Ngon lắm các bạn. Thực sự là mình người không am hiểu quá nhiều về nghệ thuật trà đạo hay là các loại trà. Cái này thì mình chỉ người tình cờ đó, được cho một gói này và chúng ta làm video cùng nhau trải nghiệm, cùng nhau uống thử thôi.
cảm nhận của mình thấy nó rất là tuyệt vời luôn các bạn. Thật sự thì người Nhật họ có phong cách trà đạo hết sức nổi tiếng ở trên thế giới. Và thật sự thì cái trà tên chính xác của nó là Seikasuka này, Seikasuha này. Thật sự nó là cái gì đó rất là lạ luôn bạn. Rất là lạ miệng, uống rất là dễ chịu. Cái này là 100% lúa mạch nhé. Dễ uống, thơm, rất là tốt luôn. Tình trạng thừa cân béo phì hiện nay thì các ông bạn nào làm văn phòng hay là béo bụng uống cái này cũng rất là tốt. Thì uống là mình thấy cũng khá là dễ chịu luôn. Nó ăn thần nữa. Cái này chắc là còn khoảng 20 gói. Tốt. Hôm nay chắc chỉ uống 1 gói các bạn. Hôm nay tôi uống tận 2 gói này. Chắc ngày mai tôi sẽ dị. Tí nữa mình chắc là mình sẽ đổ 2 gói này vào đun cùng một lúc. Cái này uống đặc quá. Mà đặc nó rất là ngon các bạn. Nhiều người thích uống kiểu cà phê đặc đấy. Đó. Mình nghĩ rằng bạn nào mà thích uống cà phê thì uống cái trà này sẽ thấy rất là thích luôn bạn. Nó như một phiên bản thanh lọc của cà phê vậy. Nó rất là thơm. Tại vì bản chất cà phê là cũng là hạt cà phê người ta rang lên rồi người ta xay ra. Có thể chúng ta uống cà phê phin hoặc là cà phê gì nhỉ? Cà phê sữa ấy. Đó, nó có mùi như thế. Nó thơm như mùi cà phê phin ấy. Mà đã uống cà phê sữa thì thấy nó cái vị nó thơm kiểu cà phê béo nhiều hơn ấy. Còn cái cà phê nguyên chất mà các ông mà gọi là nghiện cà phê uống cà phê đen mà phin đá, cái cà phê phin ấy, đó, uống cái đấy nó là mùi cà phê thật. Nhiều người không biết uống mà say. Thật sự là rất là tuyệt vời với cái trải nghiệm trà này. Đấy, mình sẽ uống một hớp này nữa và chúng ta sẽ dừng video tại đây. Thật sự là ngon, dễ uống lắm. Thật sự mình thích uống nóng hơn. Cái lạnh thì chắc là hợp mùa hè các bạn. Ngon. Rồi, như vậy ngày hôm nay chúng ta đã trải nghiệm trà Seikasuha đến từ đất nước Nhật Bản. Một cái sản phẩm trà làm từ lúa mạch rang hết sức là ngon, hết sức đậm đà. Và đặc biệt của nó là có tận 2 cách uống, một cách uống nóng, một cách uống lạnh này. Và cảm nhận của mình khi dùng thử cả hai cái loại trà nóng và lạnh thì mình đều thấy nó toát lên cái vẻ rất là thơm, uống rất là thanh, không chát, không đắng, uống có vị ngọt dịu đó, và rất là tốt cho sức khỏe. Rồi một lần nữa các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe ủng kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những trải nghiệm ẩm thực khác.